Niềm mong ước, mong nước Việt Nam bình an dân đầm ấm, để ngày mùa với đi sớm triền miên. Mong người già ăn ngủ được bình yên, mong các cháu con ở hiền hiếu thảo. Mong càng ngày càng nhiều vị hào tâm, mong các học trò bình an nhiều chữ. Mong xã hội không nô đề cá cược, để vợ chồng không xích mích miệt thị nhau. Mong bệnh viện giảm bớt ốm đau, mong cha mẹ về mau con mong nắm. Mong đỏ tươi sắc khăn quàng thắm, để ngày mùa cha có nắm cơm thơm. Mong người nghèo có thêm những bát cơm, mong chiếc áo mẹ thơm không bị rách. Mong làng nghề vẫn nách ca nách cách, mong các học trò trang sách phải nâng niu. Mong gian nhà cháy bếp chẳng quạnh hiu, mong đường về quê nhà rau lìa rốn. Mong quy tụ mộ một chốn bốn nơi, mong các quý thầy cô được nghỉ ngơi hạnh phúc. Mong cờ hoa trong ngày quốc khánh rộn lời ca vang mãi tên người. Mong hừng hực tuổi trẻ U20 bước vững mạnh vào kỷ nguyên rực sáng, để giữ vẹn trường ca hùng tráng tưởng nhớ công ơn các anh hùng. Thương đồng đội những chiến sĩ trung kiên, nhớ về mẹ mắt hiền rưng rưng lệ. Mỗi chúng ta đời đời các thế hệ cùng nhau vững bước nghiệp về. Dâng về mẹ nhiều tấm bằng khen dịu dàng mát tựa hồ sen Đồng Tháp, nhiều điểm 10 làm hoa dâng Bác, rằng nước Việt Nam vẫn có những người tài chung một lòng bảo vệ Biển Đông mà giữ vững chủ quyền của dân tộc. Mong xã hội bằng cán cân công lý để vơi đi bao nỗi mẹ cha đau. Mong giảm dầu sánh với trái cau, mong cuộc sống muôn màu trên nhân thế. Anh em cô bác bạn bè bí bầu ở cả